Tháng 7 âm lịch, mùa thu về mang theo những ngày lễ tưởng nhớ người âm linh. Tuy nhiên, nhiều người thường nhầm lẫn giữa xá tội vong nhân và Vu Lan, cho rằng đây chỉ là hai cách gọi khác nhau cho rằm tháng 7. Trên thực tế, đây là hai lễ hoàn toàn riêng biệt với những ý nghĩa và nghi thức khác nhau. Đặc điểm khác biệt chính giữa hai lễ này nằm ở đối tượng tưởng nhớ và ý nghĩa. Xá tội vong nhân dành cho những vong hồn đã khuất nói chung, trong khi Vu Lan dành riêng cho cha mẹ. Ngoài ra, xá tội vong nhân mang tính chất cầu siêu, giải thoát cho vong hồn, còn Vu Lan mang tính chất báo hiếu, thể hiện lòng biết ơn đối với cha mẹ. Để hiểu rõ hơn, hãy cùng tâm linh thưởng thức tìm hiểu qua video này. Mời các bạn cùng xem. Trước khi vào video, bạn vui lòng đăng ký kênh và bấm nút chuông thông báo để luôn nhận được những video mới nhất từ chúng tôi. Xin cảm ơn bạn. Lễ xá tội vong nhân trong quan niệm dân gian. Người xưa tin rằng con người có hai phần hồn và phần xác. Khi một người chết đi, phần hồn vẫn còn tồn tại và tùy theo việc đã làm khi còn sống mà người mất sẽ được đầu thai sang kiếp khác hoặc bị đày xuống địa ngục. Trường hợp có người chết oan hoặc oan khí trước khi chết quá nặng, linh hồn sẽ không siêu thoát được mà vất vưởng nơi nhân thế, chịu đói khát không trốn dung thân. Thế nên hàng năm, cứ vào ngày mùng 2 tháng 7 âm lịch, Diêm Vương sẽ cho mở quỷ môn quan, tức là cửa địa ngục, nhằm ân xá cho ma quỷ, vong hồn bao gồm cả tổ tiên đã qua đời. Đến 12 giờ đêm ngày 15 tháng 7 âm lịch, cửa địa ngục sẽ đóng lại. Tất cả quỷ hồn đều phải quay lại địa ngục. Sau khi được thả ra, quỷ hồn thường quấy phá, trêu chọc con người. Vì thế, theo quan niệm của người xưa, những việc lớn như lập gia đình, động thổ xây nhà, khai trương cửa hàng, mua sắm, du lịch, đi chơi đêm, bơi lội, thậm chí là nhổ lông chân đều cần kiêng kỵ trong những ngày này. Nếu thực hiện sẽ không được hanh thông và gặp nhiều rủi ro. Do đó, để tránh phiền phức xứ quẩy đồng thời tạo thêm công đức, tục cúng cô hồn cũng xuất hiện từ đây. Vì trọng tâm của ngày này là tín ngưỡng thờ cúng tổ tiên nên mọi gia đình đều cúng hai mầm lễ. Cúng tổ tiên tại bàn thờ tổ tiên và cúng chúng sinh, tức là cúng cô hồn, ở sân trước nhà hoặc trên vỉa hè. Trên mâm cúng tổ tiên thông thường bày đặt một mâm cỗ mặn, tiền vàng giấy và cả những vật dụng bằng giấy có tính tượng trưng như đồ thật như là quần áo, giày dép, nhà lầu, ngựa và các vật dụng trang sức khác. Để cho người đã khuất có được một cuộc sống tiện nghi giống như người trên dương gian theo quan niệm âm dương đồng nhất thể, tức là trần sao âm vậy. Còn trên mâm cúng chúng sinh thường có quần áo giấy nhiều màu sắc, tiền vàng, các loại bỏng ngô, chè lam, kẹo bánh, ngô khoai, gạo trộn lẫn với muối. Mâm chúng sinh này sau đó được rắc ra vỉa hè hoặc sân nhà về bốn phương tám hướng sau khi cúng xong. Tuy nhiên càng về sau này, tục đốt vàng mã bị lạm dụng, tâm lý càng cúng biếu nhiều, càng thể hiện sự hiếu kính và nhận được nhiều công đức từ cõi âm, khiến cho việc này đang gây ra nhiều lãng phí. Thậm chí ở nhiều nơi việc cúng cô hồn còn biến tướng thành tục cướp lễ, giật cô hồn, làm mất đi ý nghĩa tốt đẹp nguyên bản của phong tục này. Có lẽ đây cũng là đối ứng với thế giới vô hình, khi thực tế cô hồn dã quỷ cũng đang cướp lễ như vậy. Vu Lan, ngày lễ báo hiếu của Phật giáo, trùng với dịp xá tội vong nhân vào rằm tháng 7. Phật giáo sẽ tổ chức một ngày lễ gọi là Vu Lan, viết tắt của Vu Lan Bồn. Từ này trong tiếng Phạn có nghĩa là Ô Lam Bà Loa, tức là giải đảo huyền. Giải đảo huyền ở đây có nghĩa là cứu người bị treo ngược. Vu Lan Bồn còn có nghĩa là nơi đặt bách vị ngũ quả để ban cho tăng chúng, cũng là ân quang của Phật để giải thoát kiếp khổ cho ngạ quỷ, tức là ma đói bị treo ngược dưới địa ngục. Theo truyền thuyết, lễ Vu Lan xuất phát từ sự tích Mục Kiền Liên cứu mẹ. Chuyện kể rằng sau khi Mục Kiền Liên trở thành đệ tử của Phật Thích Ca và có được nhiều thần thông, vì thương nhớ mẹ muốn biết bà sau khi chết ra sao, ông dùng mắt thần tìm kiếm bốn phương. Cuối cùng, Mục Kiền Liên nhìn thấy mẹ đang ở trong ngục A Tỳ, bị hành hạ khổ cực. Do khi còn sống từng gây nhiều tội lỗi, thương xót mẹ, ông đã đem cơm xuống tận cõi quỷ để giúp bà khỏi bị cơn đói hành hạ. Tuy nhiên do tội lỗi quá nặng nề, khi thức ăn Mục Kiền Liên vừa dâng lên mẹ, miệng chưa kịp ăn đã lập tức hóa thành lửa đỏ. Mang theo sự băn khoăn trong lòng, Mục Kiền Liên trở về hỏi Đức Phật cách cứu mẹ. Đức Phật bảo rằng
Dù ông có tài giỏi đến mấy cũng không thể cứu được mẹ. Chỉ có một cách là nhờ hợp lực của chư tăng khắp 10 phương mới mong giải cứu được. Rồi ngài thuyết kinh Vu Lan, khuyên đến ngày rằm tháng 7, Mục Kiền Liên cùng mọi người sắm sửa cúng lễ thật thành tâm để trả nợ cho các vong hồn oan khuất thì sẽ cứu được mẹ. Đức Phật còn bảo chúng sinh muốn báo hiếu với cha mẹ thì theo cách đó mà làm. Mục Kiền Liên làm theo lời Phật dạy, cứu được mẹ và giải thoát được các vong hồn bị giam ở âm cung. Từ đó, vào ngày lễ Vu Lan, người ta thường được khuyến khích nên ăn chay, đến chùa thắp hương niệm Phật và nghe các vị trụ trì thuyết giảng, với mục đích muốn chúng sinh và những người đã khuất được yên nghỉ, còn người đang sống có sức khỏe để ở bên con cháu. Như vậy, có thể thấy rằng tháng 7 mà dân gian thường quan niệm là tháng cô hồn, kỳ thực nghĩ theo hướng tích cực là tháng từ bi hỷ xả thì đúng hơn, là tháng mang lại an bình thịnh vượng. Đây là tháng mà các vị thần với tấm lòng đại từ bi ban cho linh hồn cơ hội miễn xá và được giải thoát tội nghiệp. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Hãy để lại ý kiến của bạn về chủ đề trên ở phần bình luận. Và đừng quên đăng ký kênh. Hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo.